Đẹp chứ? Mẹ đi nhá. Đứng lại. Lại gì nữa? Mẹ đừng có nói với con là mẹ mặc cái bộ này đi dự kỷ niệm 12 năm ngày cưới của mẹ với Dượng đấy nhá. Ồ, thế con có biết là bộ này 12 năm trước Dượng con nhìn thấy, thế là đổ gục trước mặt mẹ không? Lần này ấy, mẹ sẽ cho Dượng con đổ gục thêm một lần nữa. Mẹ đi đây. Khoan đã. Mà con không hiểu tại sao ngày xưa Dượng lại có cái gu mặn mòi như thế này đấy. Trông mẹ có khác gì cái viên Amicillin không? À, bây giờ lại còn dám chê mẹ nữa hả? Dám chê mẹ là viên uống hả? Con nói thật mà. Ngày xưa ấy, thà mẹ đẻ ra cái con robot biết hút bụi còn hơn là đẻ ra con. Nhưng mà ít ra con còn biết thu dọn quần áo này, và biết chọn váy xinh cho bà chủ mặc. Váy xinh đây đấy. 10 bộ rồi đấy. Dượng con gọi, mẹ có nghe không? Không. Alo Dượng à, con vừa đi ra ngoài có chút việc ạ. Tài liệu con để ở trong ngăn kéo ngăn thứ 3, còn báo cáo thì con đang làm, một lát nữa con sẽ gửi Dượng. Dạ vâng, con chào Dượng. Đấy, với Dượng ấy thì lúc nào mẹ cũng như công chúa mới trở tiểu thư, con chỉ là người làm thôi. Chứ sao nữa. Này, thế bây giờ cô định cho tiểu thư mặc cái gì đây? Bây giờ tiểu thư đi lên trên phòng thay cho con cái váy mà con mua tặng tiểu thư nhá. Mặc cái đấy đấy nhá. Ồ hay. Thế mẹ không tin vào gu thời trang con gái của mẹ à? Nhưng mà mẹ vẫn thấy bộ này đẹp. Thôi đi đi, Dượng đang chờ, mau lên, không có muộn giờ bây giờ. Mà có chắc là đẹp hơn bộ này không? Con chắc chắn. Có chắc là Dượng con thích không? Con chóng mặt với mẹ lắm rồi đấy, mẹ có đi nhanh lên không? Dượng con đang chờ. Được rồi, mẹ sẽ đi. Mẹ đi luôn. Nhanh. Không biết ai là mẹ, ai là con nữa không? Tình yêu của tôi hôm nay đẹp quá. Này, anh không nghĩ chúng mình bây giờ gặp nhau là quá muộn. Vì nếu sớm hơn 5 hay 10 năm trước ấy, chưa chắc anh đã yêu và có được hạnh phúc như bây giờ. Từ khi gặp em, anh mới đủ trưởng thành. Yêu em, anh mới biết thế nào là hạnh phúc thực sự. Hơn 10 năm trước, anh đã rất khác. Và có lẽ khi đó anh đã để tuột mất em. Còn em, em nghĩ mình sẽ chẳng mở lòng với bất cứ người đàn ông nào, dù là 10, 20 năm trước, hay là kể cả lúc gặp anh lần đầu. Thực sự lúc đó em rất sợ đàn ông. May quá. Anh yêu em. Anh yêu em. Tình yêu của tôi. Mời em. Anh yêu em.